Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Người Việt của chúng ta luôn có một quan niệm là thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Khi hội đủ cả ba yếu tố thì mọi chuyện sẽ trở nên tốt đẹp hơn bao giờ hết. Và không thể phủ nhận rằng mỗi mảnh đất trên đất nước ta đều có những đặc trưng riêng. Bên cạnh những nét độc đáo và văn hóa, quang cảnh thiên nhiên và cả con người, điều làm nên sự đặc biệt nổi tiếng của một số tỉnh thành chính là vì đã sản sinh ra những doanh nhân lớn, có người còn vươn tầm thế giới, mang lại giá trị cho cá nhân lẫn cộng đồng. Bạn nghĩ nơi nào của Việt Nam sẽ có nhiều tỷ phú đại gia nhất? Câu trả lời sẽ có khi bạn cùng Thế giới hôm nay khám phá 7 vùng đất sinh ra nhiều tỷ phú đại gia nhất Việt Nam. Hãy cùng điểm qua xem nơi bạn sinh ra có nhiều đại gia hay không nhé. 7. Bắc Ninh. Vị trí top 7 trong danh sách hôm nay là tỉnh Bắc Ninh, nơi được xem là vùng đất địa linh nhân kiệt, nơi giang sơn tụ khí, là vùng đất khoa bảng sản sinh ra nhiều nhân tài của nước Việt. Ngoài ra, Bắc Ninh còn được biết đến là một trong những tỉnh thành sinh ra nhiều người giàu trong bảng xếp hạng các tỷ phú Việt Nam. Tính đến nay, trong bảng xếp hạng top 200 người giàu nhất trên sàn chứng khoán Việt đã xướng tên các doanh nhân lớn của Bắc Ninh. Đứng đầu phải kể đến là ông Dương Công Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Sài Gòn Thương Tín. Hiện vị tỷ phú này đang sở hữu khối tài sản 898 tỷ đồng từ 62 triệu cổ phiếu của STB. Kế đến chính là ông Nguyễn Như So, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Dabaco. Đi lên từ con số 0, công ty chỉ có một chiếc máy hàng trị giá 2,5 triệu đồng với 12 cán bộ. Ông Nguyễn Như So đã đưa một doanh nghiệp nhà nước từ quy mô nhỏ bé, làm ăn thua lỗ, trở thành một doanh nghiệp lớn. Số cổ phiếu ông So nắm giữ tại DBC là hơn 16 triệu cổ phiếu, tương đương với giá trị hơn 711 tỷ đồng. Những tỷ phú sinh ra trên mảnh đất quan họ còn có Nguyễn Đỗ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Châu Á Thái Bình Dương, ông Nguyễn Đức Khả, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Nagakawa Việt Nam, hay bà Vũ Thị Thứ, vân vân. 6. Hải Phòng. Thực tế Đất Cảng nổi tiếng với nhiều lâu đài, biệt thự xa hoa, lộng lẫy cùng nhiều lối kiến trúc độc đáo. Đây là một minh chứng cho sự giàu có của những con người nơi đây. Cái tên đầu tiên không thể bỏ qua khi nhắc đến các tỷ phú của Hải Phòng chính là ông Đỗ Hữu Hạ, người có biệt danh là vua xe đầu kéo hay ông trùm BT Đất Cảng. Khởi đầu với một công ty chuyên về sản xuất lắp ráp và phân phối xe đạp, Hoàng Huy lần lượt mở sang các lĩnh vực kinh doanh xe máy, ô tô, xe tải và bất động sản. Hiện doanh nhân Đỗ Hữu Hạ là chủ tịch hai công ty cùng ngành xe tải, xe đầu kéo là Công ty Cổ phần Đầu tư Dịch vụ Tài chính Hoàng Huy và Công ty Cổ phần Đầu tư Dịch vụ Hoàng Huy. Tính đến nay, ông Đỗ Hữu Hạ sở hữu trên 165 cổ phiếu ở cả hai công ty. Tổng tài sản chứng khoán của ông Hạ đã lên tới 3.117 tỷ đồng. Các tỷ phú cùng quê với ông Hạ còn có ông Đào Duy Tường, trưởng ban kiểm sát Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh, ông Lê Văn Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thủy sản Minh Phú, cũng là những người con của quê Hải Phòng, đang sở hữu khối tài sản trị giá 881 tỷ đồng. 5. Tiền Giang. Nếu ngày xưa vùng đất này là nơi sản sinh ra hoàng hậu, đệ nhất phu nhân nổi tiếng trời Nam với những cái tên như Nam Phương Hoàng hậu, bà Từ Dũ, vợ của Chủ tịch Tôn Đức Thắng, thì ngày nay cũng trên vùng đất này đã nuôi dưỡng rất nhiều tỷ phú Việt. Cái tên đặc biệt được chú ý chính là Trần Hùng Huy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Á Châu. Các bạn đã biết Trần Hùng Huy là ai chưa? Vị chủ tịch ngàn lai của ngân hàng ACB chắc chắn đã khiến không ít người tò mò và khâm phục. Bởi dù tuổi đời còn trẻ, nhưng anh đã vực dậy ngân hàng ACB trong thời kỳ khó khăn nhất. Hiện tại với hơn 74 triệu cổ phiếu, Trần Hùng Huy đang sở hữu khối tài sản trị giá 2.022 tỷ đồng. Đứng ở vị trí 39 trong bảng xếp hạng 200 người giàu nhất trên sàn chứng khoán Việt Nam. Kế đến chính là ông Phạm Văn Đẩu, Giám đốc Tài chính Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh, thành viên Công ty Cổ phần Hàng không Vietjet. Với việc nắm giữ trong tay hơn 55 triệu cổ phần của HDB và hơn 50.000 cổ phần của VJC, ông Phạm Văn Đẩu đang có tổng tài sản trị giá 1.423 tỷ đồng. Ngoài ra ở lĩnh vực thương mại, logistics, da giày và dệt may, hàng tiêu dùng, giao thông vận tải, thêm một người con của Tiền Giang là Bùi Minh Tuấn cũng nằm trong danh sách những tỷ phú Việt với tổng giá trị tài sản là 320 tỷ đồng. 4. Bình Định. Đất võ Bình Định chiếm vị trí top 4 trong danh sách hôm nay. Chỉ cần nhắc đến Bình Định, chúng ta lại thấy ấm áp với tình người xứ Nẫu, nơi vẫn còn lưu giữ dấu tích của hai kinh đô thời Chăm-ba và Tây Sơn Nguyễn Nhạc. Vùng đất Bình Định giàu tinh thần thượng võ, còn là nơi sinh ra nhiều doanh nhân thành đạt, thừa bản lĩnh trên thương trường và có sự đóng góp không nhỏ cho quê hương đất nước. Những cái tên đi liền với đất võ Bình Định có thể kể đến như ông Đoàn Nguyên Đức, ông trùm gỗ Võ Trường Thành, vua Tôn Lê Phước Vũ, Bùi Pháp của Đức Long Gia Lai hay Nguyễn Thị Như Loan của Quốc Cường Gia Lai.
Trong đó, tên tuổi của ông Đoàn Nguyên Đức đã trở nên quen thuộc không chỉ tại lĩnh vực kinh doanh mà còn lấn sân sâu rộng sang lĩnh vực bóng đá. Cũng chính vì vậy, vị đại gia này nổi tiếng nhiều hơn với tên gọi Bầu Đức, và chính ông cũng là người đã góp phần giúp cho nền bóng đá Việt Nam mở sang một trang khác khi mời huấn luyện viên người Hàn Quốc Park Hang-seo về dẫn dắt đội tuyển Việt Nam làm nên những thành tích vô tiền khoáng hậu trong lịch sử bóng đá nước nhà. Hiện với hơn 341 triệu cổ phiếu Hoàng Anh Gia Lai, ông chủ Hoàng Anh Gia Lai đang sở hữu khối tài sản trị giá 1.565 tỷ đồng, giữ vị trí thứ 52 trong danh sách những người giàu nhất thị trường chứng khoán trong nước. Ba, Nam Định. Theo thống kê trong top 200 người giàu nhất sàn chứng khoán Việt Nam năm 2020, có 7 doanh nhân sinh ra từ Nam Định, nắm giữ hơn 21.000 tỷ đồng. Trước nhất chính là cái tên Hồ Xuân Nanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Công ty cổ phần Vicoston, với tổng số tài sản nắm giữ là 9.745 tỷ đồng. Ông được xếp ở vị trí số 9 bảng xếp hạng. Từ vị thế làm thuê, làm công ăn lương, ông Hồ Xuân Nanh trở thành ông chủ của một trong những doanh nghiệp có quy mô hàng đầu trên thị trường chứng khoán. Vốn hóa của Vicoston giờ lên tới gần 16,3 ngàn tỷ đồng. Vicoston hiện là một trong những công ty lớn nhất thế giới về đá ốp nhân tạo cao cấp, với doanh thu đạt hàng ngàn tỷ đồng. Kế đến chính là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty cổ phần Đầu tư Thế giới Di động, ông Nguyễn Đức Tài, đang nắm giữ số tài sản trị giá lên tới 7.119 tỷ đồng. Thêm một đại gia rất quen thuộc trên các mặt báo đến từ Nam Định chính là ông Trần Tuấn Dương, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Hòa Phát, với tổng tài sản tính đến năm 2020 là 3.324 tỷ đồng. Trong danh sách những tỷ phú của vùng đất Nam Định còn có ông Đinh Quang Chiến, Nguyễn Thị Hà, Phạm Ánh Dương, Nguyễn Bá Dương. 2. Thành phố Hồ Chí Minh. Vị trí top 2 thuộc về thành phố Hồ Chí Minh, nơi được xem là trung tâm kinh tế của cả nước. Hòn Ngọc Viễn Đông hiện đang có nhiều tỷ phú nằm trong danh sách 200 người giàu nhất trên sàn chứng khoán Việt Nam. Trước tiên là ông Bùi Xuân Huy, thành viên Hội đồng Quản trị và Tổng Giám đốc Công ty cổ phần Tập đoàn Đầu tư Địa ốc Nova. Với việc đang nắm giữ gần 37 triệu cổ phiếu, Novaland có giá trị khoảng 2.272 tỷ đồng. Bùi Xuân Huy trở thành người giàu nhất trên sàn chứng khoán khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Bên cạnh đó, ở vị trí số 53 trong bảng xếp hạng, ông Đặng Thành Tâm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Công ty Phát triển Đô thị Kinh Bắc, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Công ty cổ phần Công nghệ Viễn thông Sài Gòn, cũng đang nắm giữ tổng tài sản là 1.553 tỷ đồng. Và tất nhiên, chúng ta không thể bỏ qua những vị đại gia nổi tiếng ở nhiều lĩnh vực khác nhau như Trần Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty cổ phần Đầu tư Sài Gòn VRG, Trần Kinh Doanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty cổ phần Thế giới số Trần Anh, Dương Ngọc Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Tổng Giám đốc Công ty cổ phần Hùng Vương, hay Nguyễn Ảnh Nhượng Tống, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty cổ phần Tập đoàn Yeowon. Đây đều là những gương mặt nổi bật trong làng tỷ phú Việt được sinh ra tại thành phố Hồ Chí Minh. 1. Hà Nội. Thật ra thủ đô Hà Nội không gây bất ngờ khi trở thành lò tỷ phú lớn nhất cả nước theo danh sách top 200 người giàu nhất sàn chứng khoán Việt Nam. Trong đó có 3 người trong top 10 và một gương mặt hết sức quen thuộc vì là người phụ nữ duy nhất của Việt Nam lọt vào danh sách tỷ phú thế giới do Forbes bình chọn. Có lẽ các bạn đã đoán ra được, đó chính là bà Nguyễn Thị Phương Thảo, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Tổng Giám đốc Công ty cổ phần Hàng không Vietjet, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty cổ phần Sovico. Bà Thảo hiện đang sở hữu khối tài sản lên đến 25.076 tỷ đồng, là người giàu thứ 3 của nước ta. Mặc dù ông Phạm Nhật Vượng không phải là người gốc Hà Nội, thế nhưng địa danh này lại là nơi sinh ra hai người phụ nữ cũng giàu không kém, đều liên quan đến ông chủ tập đoàn Vingroup. Với khối lượng cổ phiếu VIC đang nắm giữ hơn 151 triệu đơn vị, bà Phạm Thu Hương có tổng giá trị tài sản là 15.710 tỷ đồng. Và bà Phạm Thúy Hằng đang nắm giữ hơn 100 triệu đơn vị với tài sản hiện có 10.492 tỷ đồng. Cả hai chị em hiện đang đảm nhiệm vai trò Phó Chủ tịch Vingroup. Một điều thú vị khác đó là những tỷ phú gốc Hà Nội lại đầu quân rất nhiều vào Hòa Phát. Theo đó, có 5 tỷ phú Hòa Phát lần lượt là ông Nguyễn Mạnh Tuấn, sở hữu 3.268 tỷ đồng, ông Doãn Gia Cường, sở hữu 2.457 tỷ đồng, ông Nguyễn Ngọc Quang, sở hữu 2.390 tỷ đồng, ông Hoàng Quang Việt, sở hữu 604 tỷ đồng và ông Nguyễn Việt Thắng, sở hữu 399 tỷ đồng. Trong danh sách các tỷ phú quê gốc Hà Nội còn có sự góp mặt của ông Đỗ Quang Hiển, Chủ tịch Ngân hàng Sài Gòn Hà Nội. Ông cũng nổi tiếng ở lĩnh vực bóng đá, cái tên Bầu Hiển chắc các bạn đã nghe rồi. Một số tỷ phú khác như ông Nguyễn Văn Tô, Nguyễn Trường Sơn vân vân cũng đã góp phần quan trọng đưa Hà Nội ngàn năm văn hiến trở thành địa danh sản sinh ra nhiều tỷ phú trên sàn chứng khoán nhất cả nước. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.